Nói dối mới có tiền tin được không? Chỉ cần ai đó nói dối tớ một câu, tớ sẽ được 10 triệu đồng liền. Thế là tớ vội gọi ngay cho mẹ. Mẹ ơi, con có tiền rồi. Chúng ta chữa bệnh cho bà được rồi. Mẹ nghe xong cũng mừng lắm. Thật tuyệt quá. Con gửi ngay 200 triệu qua đây nhé. Phẫu thuật cho bà không thể chậm trễ nữa đâu. Dạo này mẹ với em mệt lắm luôn. Bố thì lại đau lưng nữa. Khám với chữa cũng tốn vài chục triệu. Con gửi thêm chút đi nhé. Tớ định đồng ý ngay. Thì điện thoại báo tinh tinh, thẻ ngân hàng vừa nhận 30 triệu. Tớ đứng hình luôn. Chẳng biết làm sao nữa. Bố gọi, con nghe mẹ nói không đấy? Tớ im lặng một lúc rồi hỏi. Mẹ ơi, bà đang ở bệnh viện nào vậy? Con rảnh rồi. Muốn về thăm bà chút. Mẹ nghe xong, hơi lúng túng. Về làm gì tốn tiền chứ? Lo làm việc đi, gửi tiền đều là được rồi. Chăm bà cứ để mẹ lo, con đừng bận tâm. Nhưng con rảnh thật mà. Về thăm bà chút không được sao? Không ngờ mẹ bỗng to tiếng. Con sao mà cứng đầu thế hả? Rảnh thì kiếm thêm việc làm đi. Ai mà chê tiền nhiều chứ? Nhưng mẹ nhanh chóng nhận ra mình lỡ lời. Mẹ cũng chỉ muốn tốt cho con thôi. Nhà mình cần tiền nhiều chỗ lắm. Biết con nhớ bà mà. Lát mẹ quay video gửi con nhé. Nói xong mẹ cúp máy cái rụp. Chưa đầy vài phút, mẹ gửi video qua thật. Trong video, bà vẫn nằm trên giường bệnh như trước. Đeo mặt nạ oxy. Trông yêu lắm luôn. Nhưng tớ thấy lạ lạ sao ấy. Lôi video cũ ra so sánh. Cảnh trong video giống y chang. Đến cả bóng nắng cũng không đổi. Rõ ràng quay cùng một ngày mà. Tớ chợt nhận ra, từ 5 năm trước khi biết bà bị xuất huyết não, tớ chưa từng gặp bà lần nào. Mọi tin tức về bà đều do mẹ kể cho tớ thôi. Tớ tức sôi cả máu. Hôm nay tớ phải tự mình gặp bà mới được. Thế là tớ nhảy lên tàu, về quê ngay. Bắt đầu hỏi han khắp nơi về bà. Nhưng hỏi hết bệnh viện gần nhà, chẳng nơi nào có bệnh nhân giống bà cả. Tớ gọi cho ủy ban khu phố. Cô ở ủy ban bảo, 5 năm trước nhà con có xe cứu thương đến thật. Nhưng sau đó chẳng ai thấy bà con đâu nữa. Tớ càng hoang mang. Bà đi đâu mất rồi? Đúng lúc này sếp công ty gọi đến. Tiểu Lâm, cậu đang ở đâu? Tôi cho cậu nghỉ phép hồi nào hả? Quay về làm việc ngay cho tôi. Sếp ơi, đơn xin nghỉ của tôi ghi rõ là nhà có việc gấp mà. Bà tôi đến, nhưng sếp cắt lời tớ luôn. Cậu là bác sĩ à? Về cũng chẳng cứu được ai đâu. Quay lại ngay đi. Chiều nay tôi có báo cáo PT. Cậu làm gấp cho tôi. Tớ tức đến xì khói. Để kiếm tiền, tớ thành người ai cũng ghét vì làm việc như trâu. Nhưng sếp biết tớ không dám nghỉ việc, nên ép tớ tới bến luôn. Lúc này sếp còn mắng tớ. Cậu xem tôi bận thế này, còn phải lo chuyện của cậu nữa. Cậu không thấy ngại à? Sếp vừa dứt lời, điện thoại tớ báo tin nhắn. Thẻ ngân hàng nhận 10 triệu. Tớ bừng tỉnh ngay. Để mặc sếp ba hoa, tôi rõ ràng có thể một mình lo hết thành tích cả đội đấy nhé. Cho các người cơ hội mà không biết quý. Thẻ ngân hàng lại nhận 10 triệu. Các người tưởng tôi có đường tắt gì sao? Tôi dựa vào sự chăm chỉ thực sự đấy. Thẻ ngân hàng thêm 10 triệu nữa. Đợi sếp nói chán chê. Thẻ tớ đã có thêm 30 triệu rồi. Thế kiếm đủ rồi. Tớ cười khẩy cắt lời sếp. Xả giận thì vui chút thôi. Chém gió thật sự thì phải nhờ sếp chứ. Còn định dạy đời tôi nữa hả? Sếp mà cũng biết đời là gì sao nổi. Nói xong tớ cúp máy cái rụp. Kéo sếp vào danh sách đen luôn. Dùng tiền vừa kiếm được, tớ thuê thám tử tư. Bắt đầu điều tra chuyện nhà. Lúc này tớ mới biết, 5 năm trước bà đúng là bị xuất huyết não và được đưa vào viện, nhưng sau phẫu thuật, bà xuất viện khá nhanh, nhưng bà không về nhà. Chẳng biết đi đâu mất. Con bố thì nghỉ việc ở cơ quan sau đó. Mẹ thì hay đi du lịch. Thỉnh thoảng đăng ảnh khoe trên mạng. Nhưng chặn không cho tớ xem. Mẹ từng bảo tớ, vì tớ kiếm ít tiền quá, nên nhà phải bán xe chữa bệnh cho bà. Theo điều tra, xe cũ nhà tớ đúng là bán rồi, nhưng đổi sang BMW 5 CGC luôn. Hóa ra tiền tớ gửi về mỗi tháng đều đổ vào mấy thứ này. Tớ chẳng biết nói gì. Chỉ hỏi, vậy giờ bà tớ đâu rồi? Có tra được không? Xin lỗi nhé, bà xuất viện rồi không về nhà nữa.
Muốn tra thêm, chúng tôi cần thêm thời gian. Nhưng tớ không đợi nổi. Tớ cần biết ngay bà bị đưa đi đâu. Mà cách nhanh nhất là để bố mẹ dẫn đường cho tớ. Hôm đó tớ đi taxi về khu nhà. Vừa lúc thấy xe BMW nhà tớ đỗ lại, bố mẹ với em trai bước xuống. Ai cũng diện đồ đẹp lung linh. Bác tài xế giục em trai, nhanh xuống đi. Tôi còn phải đi đón khách nữa. Tớ quẹt ngay 1 triệu cho bác. Em trai, muốn gì cứ nói, chị lo hết. Tớ bảo bác tài đậu xe sang bên. Vừa hay nghe tiếng em trai Lâm phục vũ. Bố ơi, tháng này tiền chị gửi về bao giờ có vậy? Con hứa với Tiểu Kim rồi, sẽ mời cậu ấy đi ăn buffet trên du thuyền. Bố nghe xong không vui. Thằng nhóc này, yêu đương gì mà tốn thế? Nhà mình chỉ mỗi con cần tiền thôi chắc. Mẹ căn bố, con trai cần tiền thì cứ để nó sai. Cậu cứ yên tâm nhé. Nhớ chưa nào, thằng bé kia bảo nó có tiền rồi đấy. Tôi hồi hộp quá. Chẳng kịp hỏi là sao nữa. Cậu gọi nó hỏi lại xem nào. Mẹ miễn cưỡng lấy điện thoại ra. Bật la ngoài luôn. Con ơi, lần trước con bảo có tiền rồi hả? Rốt cuộc là chuyện gì vậy con? Ba con chờ phẫu thuật đấy. Bố thì lưng đau. Mẹ dạo này hơi thiếu máu. Rồi tiền học của em nữa. Mẹ càng nói nhiều, tài khoản tớ càng nhận thêm tiền. Tớ vui lắm luôn. Mẹ ơi, con trúng số rồi, 5 tỷ đấy. Cả ba người nhảy cẫng lên thích thú. Tốt tốt tốt, gửi hết qua đây ngay nhé. Tớ giả vờ ngơ ngác. Mẹ ơi, phẫu thuật của bà cần nhiều tiền vậy sao? Mẹ giật mình vì lỡ lời. Chẳng biết trả lời tớ sao. Tớ nhân cơ hội hỏi. Con muốn xem dây đỏ trên tay bà. Hồi nhỏ con xin ở chùa cho bà đấy. 2 hôm trước mơ thấy dây đỏ đứt mất. Mẹ chụp cho con xem để con yên tâm được không? Thế thì con mới đi nhận thưởng được. Không thì con lo quá, chẳng dám ra ngoài. Mẹ vội đồng ý ngay. Mẹ đang ăn ngoài đây. Lát sẽ chụp cho con nhé. Cúp máy xong, mẹ quay sang hỏi bố, thằng nhóc này có khi nào nghi ngờ gì rồi không nhỉ? Bố lắc đầu. Chắc không phải đâu. Dù sao nó cũng do bà nuôi lớn mà. Hay lần này đón mẹ về ở chung đi. Không được, mẹ cậu chỉ thương thằng nhóc ngốc đó thôi. Tôi thấy nó là bực mình lắm. Cậu nghĩ kỹ đi nhé. Bà cũng chẳng còn sống được bao lâu. Sau này chăm sóc 2 bố con cậu chỉ có tôi thôi đấy. Bố im thìn thích ngay. Cả ba lại leo lên xe rời khu phố. Tớ bảo bác Tài, bác ơi, đuổi theo chiếc xe kia giùm cháu. Bác Tài cười. Được thôi, cháu ngồi chắc vào nhé. Chúng tôi bám theo đến một cái sân cũ kỹ. Mẹ bước vào với vẻ mặt hầm hầm. Chưa đầy vài phút đã ra. Đúng lúc tin nhắn uy chắc tớ kêu tin. Một tấm ảnh dây đỏ trên tay bà gửi tới. Yên tâm được chưa nào? Tớ đáp cho có. Bảo đợi tiền thưởng về sẽ gửi cho họ. Đợi cả ba đi khuất, tớ bảo bác Tài dừng lại ở cổng chờ. Rồi tự mình đi đến chỗ bảo vệ. Cháu chào chú, cháu muốn gặp người vừa gặp đôi vợ chồng kia. Ở đây không có đăng ký thì không vào được. Đi đi nào, đi chỗ khác chơi nhé, tớ chẳng nói thêm gì. Quẹt ngay 1 triệu qua luôn. Chú bảo vệ cười tươi, dẫn đường cho tớ ngay. Cuối cùng tớ gặp lại bà rồi. Bà ơi, bố mẹ thật sự là bố mẹ cháu sao nổi. Tớ lao tới ôm chầm lấy bà. Bà ơi, bố mẹ cháu bảo cháu bị bệnh, không cho thăm. Cũng không cho liên lạc gì luôn sao? Hóa ra bố mẹ bảo bà. Hồi đó cháu bị họ dọa đến phát bệnh tâm thần, suốt ngày bị nhốt để chữa trị. Họ còn lấy cớ này cuống luôn tiền hưu của bà nữa. Tớ bật khóc nức nở. Bà ơi, mình đi thôi, để cháu kể hết trên đường cho bà nghe. Nhưng một câu bước ra chặn tớ lại. Người già ở đây sức khỏe không đủ chuẩn. Chúng tôi không thả người được. Kẻo không biết ăn nói sao với người gửi đến. Tớ hỏi thẳng, bao nhiêu tiền thì thả chúng tôi đi. Thấy cậu sảng khoái vậy, 50 triệu là được thôi. Bà nghe xong kéo tay tớ. Bà ở đây cũng ổn mà cháu. Không cần đón bà đi đâu. Tớ bảo bà, không sao đâu bà. Rồi chuyển ngay 50 triệu cho cô kia. Lên xe rồi. Bà rưng rưng nước mắt. Bà vô dụng quá. Chẳng giúp gì được cho cháu. Con làm cháu tốn bao nhiêu tiền nữa. Bà ơi, cháu trúng số rồi. Sau này chỉ 2 bà cháu mình sống vui thôi. Bà phải vui lên, cháu mới vui được chứ. Sau đó, tớ đưa bà đến một khách sạn 5 sao.
Trước khi xuống xe, bác Tài trả lại tớ 1 triệu. Cháu là người tốt. Người tốt sẽ có phúc báo. Tớ cảm ơn lòng tốt của bác. Nhưng vẫn ép bác nhận lại tiền. Bác nói đúng lắm. Người tốt có phúc báo. Mà giờ báo ứng của kẻ xấu cũng sắp đến rồi.